Xin chào, dành cho những người bạn mới thì đây là video recap của GearUp mang tính chất tổng hợp thông tin và bình luận. Còn dành cho những người bạn cũ thì chúc cho anh em sức khỏe và bình an trong những đợt giãn cách còn tiếp diễn dài ở rất nhiều các địa phương. Và cũng mong rằng tất cả các bạn sẽ hết sức là bình tĩnh và kiên nhẫn vì sau đợt giãn cách này chúng ta sẽ có nhiều video thú vị ở trên GearUp với những cái tên như là BMW X5, Kia Sorento hay là Mazda CX-3. Và tôi biết rằng nhắc đi nhắc lại điều này thì nghe có vẻ khó chịu nhưng nút đăng ký thì ngay ở phía bên dưới. Và việc ấn nút này thì thực sự giúp cho GearUp tồn tại và có mặt ở đây cùng với các bạn. Một vài hình ảnh rò rỉ trên internet mới đây cho thấy đây có thể là chiếc Mazda CX-5 2022. Với một mẫu xe 5 năm tuổi thì việc không có quá nhiều thay đổi diễn ra có thể khiến cho fan của nó cảm thấy thất vọng. Và rõ ràng là chúng ta đang có một chiếc Mazda CX-5 mà nó rất giống với phiên bản hiện hành. Đồng thời chính những thay đổi mà rõ ràng có thể thấy được nó nằm ở họa tiết đèn chiếu sáng chính và họa tiết đèn hậu. Tuy nhiên thì đây lại là những hình ảnh mà rò rỉ ở thị trường Trung Quốc, nơi có những mẫu xe có thể cái tên giống hệt những thị trường quốc tế nhưng ngoại hình thì là hơi khác một chút. Thế nên tất cả những gì mà chúng ta nên dành thời gian ở đây là xem để giải tỏa trí tò mò thôi. Thế hệ CX-5 mà chúng ta đang nhìn thấy thì ra mắt từ cuối năm 2016 và dự kiến sẽ có một phiên bản nâng cấp giữa chu kỳ vào cuối năm nay. Tất nhiên thị trường ưu tiên vẫn là Nhật Bản. Điều đáng tiếc là rất nhiều trang tin cho rằng chúng ta sẽ không còn chứng kiến động cơ 2.5 tăng áp ở trên chiếc Mazda CX-5 nữa mà nhường vào đó sẽ là lựa chọn độc quyền cho chiếc CX-8. Hình ảnh chạy thử từ Úc xuất hiện trên internet từ khá lâu, có lẽ sẽ đóng góp rất nhiều vào đợt giảm giá mà chúng ta đang chứng kiến trên chiếc Ford Everest. Theo thông tin từ VN Express thì mẫu SUV cỡ trung bán chạy nhất thị trường đang có mức giảm giá từ 90 tới 110 triệu. Không chỉ là do khó khăn chung từ thị trường bởi ảnh hưởng của Covid-19 mà chiếc Ford Everest mà các bạn đang nhìn thấy có thể sẽ phải chứng kiến một pha nhảy thế hệ sớm. Mẫu xe mới ra mắt được khoảng 5-6 năm nay thôi sẽ có thể có một thế hệ mới. Khi mà người anh em cùng nền tảng, chiếc Ford Ranger sẽ dự kiến có thế hệ hoàn toàn mới vào đầu năm 2022. Quay trở về với hiện tại thì chiếc Ford Everest rõ ràng là tạo ra rất nhiều sức ép lên các đối thủ với rất nhiều giá trị phù hợp với xu thế tiêu dùng của người Việt Nam. Rồi có một mức giá bán rất tốt nữa. Một video đánh giá nhanh về mẫu xe này mà chúng tôi gọi là Flash Review thì đã có mặt ở trên GearUp. Anh em có thể dễ dàng tìm kiếm ra video này bằng từ khóa là GearUp cộng với Everest. Nếu như chiếc GLB 200 được coi là phiên bản cố thì bây giờ khi bỏ tiền ra mua chiếc GLB 35 với số hiệu chỉ là 2 chữ số, chắc chắn điều tiếng về mẫu xe của các bạn sẽ ít đi rất nhiều khi tiếp cận chiếc xe nhập môn của nhà Mercedes. Mẫu xe sở hữu động cơ 2.0 tăng áp lên tới 302 mã lực và đạt được 100 km/h sau chỉ 5,3 giây, sẽ có giá bán ở Việt Nam là từ khoảng 2,7 tỷ đồng. Và rất thú vị là mẫu xe rõ ràng là hướng tới gia đình với 7 chỗ thì bây giờ trở thành chiếc SUV nhanh nhất của thương hiệu xe Đức ở thị trường Việt Nam. Và các bạn cũng đừng quá bất ngờ khi mà nhìn thấy hình ảnh chiếc GLB 35 chúng tôi hiển thị ở trên video lại khá khác với chiếc GLB 35 ở thị trường Việt Nam được chia sẻ trên internet. Vì rõ ràng là việc cắt trang bị để có giá bán phù hợp hơn với thị trường đã là một truyền thống rất lâu ở Việt Nam rồi. Với chiếc GLB 35 thì các bạn sẽ vẫn có một chiếc xe mà bây giờ là duy nhất ở trong phân khúc và nó có giá bán thậm chí còn lớn hơn cả người đàn anh GLC 300 4MATIC nữa. Nếu Mercedes mà là một thương hiệu xe Trung Quốc thì chắc chắn họ đã nhận được một rổ gạch đá vì tạo ra những chiếc xe quá giống nhau. Và không cần phải là xe Trung Quốc đâu, Mazda thôi thì cũng đã lĩnh đủ rồi. Nhưng rất tiếc họ lại là Mercedes. Mới đây thì thương hiệu xe Đức này tạo ra một chiếc xe điện cỡ trung với tên là EQE và nó có phần ngoại hình cực kỳ giống người đàn anh EQS. Các bạn có thể nhận thấy ngay một cái kiểu tạo hình tổng thể rất là khí động học, lưới tản nhiệt giả, tạo hình đèn, hông xe, đuôi xe, họa tiết đèn hậu rồi tay nắm cửa nữa. Tất cả những chi tiết này đều gợi nhớ tới chiếc EQS và thực sự là nếu mà kích thước của chúng không quá phân biệt thì các bạn sẽ khó mà nhận ra được đây là hai chiếc xe khác nhau. Đặc điểm chung của cả hai mẫu xe này là một phần tạo hình rất là fastback và như thế thì các bạn có thể thấy thông qua phần hình ảnh thôi chúng ta có những cái hàng hai mà có vẻ là không được thoải mái bằng phiên bản động cơ đốt trong của chúng. Rồi về chiếc EQE thì chúng ta cũng sẽ không có quá nhiều điểm để chia sẻ về mẫu xe này vì chúng tôi đã có một video riêng biệt về chiếc EQS, mẫu xe đầu bảng của nhà Mercedes nói về dòng xe điện. Còn thông số mà các bạn cần quan tâm về chiếc EQE đó là sở hữu một động cơ điện 288 mã lực, đi được 660 km trên một lần sạc và có khả năng sạc từ 10 lên 80% trong 31 phút. Với video recap số 12 lần này chúng ta sẽ dành thời gian cho chiếc xe mang tên Mercedes-AMG GT63E Performance. Một cái tên cực kỳ dài và khó nhớ nhưng nó lại rất dễ nhớ ở điểm đây là chiếc xe sản xuất thương mại mạnh nhất mà Mercedes từng tạo ra.
Với động cơ 4.0 V8 tăng áp kép thì nó sản sinh ra tới 831 mã lực, 1400 Nm/mô men xoắn và đẩy chiếc xe 4 cửa dài ngoằng này lên 100 km/h sau chỉ 2,9 giây.